Xin chào tất cả các bạn, lại là tôi Đình Khuyến đến từ DinhKhuyến.English.com. Trong video bài học này tôi sẽ tiếp tục hướng dẫn các bạn 20 năm đơn. Ok, 20 năm đơn. Trước khi hướng dẫn 20 năm đơn này thì tôi muốn review lại tất cả những nguyên năm đơn mà chúng ta đã được học. Chúng ta có tất cả 12 nguyên năm đơn, 8 nguyên năm đôi và 24 phụ âm. Ok, cái chỗ vàng vàng này là phần phụ âm. Thì chúng ta đã được học tổng cộng là 10 nguyên âm đơn rồi. Hôm nay chúng ta sẽ cùng nhau chinh phục hai âm này. Bây giờ tôi muốn review lại một chút. Âm này. Y. Y. I. I. O. O. U. U. E. E. Ơ. Ơ. O. O. A. A. Ơ. Ơ. A. And O. Ok, hôm nay chúng ta sẽ cùng nhau học hai âm này một cách chi tiết. Chúng ta bắt đầu. Âm này gọi là âm A dài. Ok, âm A dài. Với âm này thì khẩu hình của chúng ta như sau. Mở miệng cũng tương đối. Sau đó kéo dài nó ra như sau. A. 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 Ok. Từ đầu tiên. Hard. Hard. Cứ có âm R thì chúng ta phải cong lưỡi lại nha. Hard. Hard. Đấy là trong Anh Mỹ, còn Anh thì chúng ta có thể phát âm là hard cũng được. Ok. Hard. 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 Ok. Câu luôn. Genius. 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 Trọng âm đầu. Genius. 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 Is. Is. Want. Want. Percent. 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 Trọng âm thứ hai. Percent. Đấy, cứ nhìn vào phiên âm mà chúng ta đọc thôi. Sau khi các bạn làm chủ được 44 âm trong bảng IPA rồi thì các bạn chỉ cần nhìn vào cái này thôi. Chỉ cần nhìn vào phiên âm thôi các bạn đọc được hết. Không cần phải nghe âm thanh chúng ta mới đọc được. Ngày trước, khi chưa được học ngữ âm thì tôi cứ phải nghe âm thanh và tôi mới đọc được. Nếu như quên âm thanh thì cũng không đọc được. Ok, nhưng tuy nhiên sau khi học ngữ âm thì chúng ta không nhất thiết phải nghe âm thanh, mà chỉ cần nhìn vào cái phiên âm này là đọc được luôn. Ok. Thế nên khi ai mà đọc sai với cái phiên âm như thế này thì chúng ta biết rằng người đó đang nói sai, và chúng ta cũng vậy. Chúng ta nói mà khác với cái phiên âm như thế này thì đồng nghĩa với việc là chúng ta đang nói sai. Tiếp theo. Talent. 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 And. 99. 99. 99. 99. Okay. Percent. Percent. Hard. Hard. Work. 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 Work.
Ok, chúng ta đọc với tốc độ nhanh hơn một chút. Genius is 1% talent and 99% hard work. Ok, nhanh hơn nữa. Genius is 1% talent and 99% hard work. Genius is 1% talent and 99% hard work. Genius is 1% talent and 99% hard work. Có nghĩa là thiên tài thì chỉ có 1% là do tài năng, còn 99% là do làm việc chăm chỉ. Đấy, 99% là làm việc chăm chỉ đấy. Đấy, thiên tài là vậy. Chỉ có 1% là tài năng thôi. Thế nên tôi cũng thực sự cũng chả có tài năng gì về cái tiếng Anh đâu, chỉ là hard work thôi. Thế nên các bạn tập luyện chăm chỉ thì cũng nhanh chóng giỏi thôi. Tiếp theo, what the future depends upon what we do in the present. The future depends upon what we do in the present. The future depends upon, có thể nói âm chỗ này. Depends upon what we do in the present. The future depends upon what we do in the present. The future depends upon what we do in the present. Tương lai phụ thuộc vào những gì chúng ta đang làm trong hiện tại. Ok? Tương lai phụ thuộc vào những gì chúng ta đang làm trong hiện tại. Thế nên các bạn muốn có một tương lai là một người nói tiếng Anh trôi chảy chẳng hạn, thì hiện tại các bạn phải gieo một cái nhân nó tương xứng với kết quả đấy. Ok? Thế nên nếu như muốn nói tiếng Anh trôi chảy thì chỉ có cách là hàng ngày tập luyện chăm chỉ. Ngay bây giờ tập luyện thật chăm chỉ thì tương lai nó là cái kết quả tất yếu. Nó là kết quả tất yếu thôi. Gieo nhân nào thì gặt quả nấy. Đó là một quy luật tự nhiên của vũ trụ. Ok, tất cả các câu thì các bạn thấy là hầu hết là những câu có ý nghĩa, có một cái bài học nào đấy. Là bởi vì là tôi mong muốn rằng chúng ta không chỉ học ngữ âm, không chỉ học từ vựng, mà còn học được một cái điều gì đó có ý nghĩa trong cuộc sống để giúp chúng ta thay đổi tư duy, và từ đó thay đổi những hành động chúng ta và thay đổi cái số phận chúng ta. Ok, thế nên đã học thì học luôn những câu hay, câu có ý nghĩa để chúng ta cùng phát triển bản thân luôn. Từ tiếp theo, want if you really want to do something. If you really want to do something, you will, không phải là win mà là will fight
the way way way. If you, chúng ta có thể nối âm. Khi mà âm F này dùng để nối âm thì nó sẽ trở thành âm V và chúng ta nó nối âm với cái âm U dài này và sẽ đọc thành if you. Ok, if you. Don't don't. You'll fight an excuse. If you really want to do something, you'll find the way. If you don't, you'll find an excuse. Find an excuse cũng được. Chúng ta có thể nối âm chỗ này. If you really want to do something, you will find the way. If you don't, you find an excuse. If you really want to do something, you will find the way. If you don't, you find an excuse. Nếu như bạn thực sự muốn làm một điều gì đó, bạn sẽ tìm ra cách. Nếu không ấy, bạn sẽ tìm ra cái lời biện hộ, sẽ tìm ra lý do. Nếu thực sự các bạn muốn học tiếng Anh, bạn sẽ tìm ra mọi cách để có thời gian để học. Còn nếu như chưa thực sự mong muốn ấy, luôn có những cái lý do nào đó quan trọng hơn. Và đó chính là cái excuse, cái lời biện hộ của bạn cho cái việc là tiếng Anh nó chưa thực sự quan trọng với bạn thôi. Ok. Từ tiếp theo. Problem. Crying. Doesn't hoặc là doesn't cũng được. Ok, tôi thường phát âm là doesn't. Đây là cách nói giảm nhẹ của doesn't. Solve your problem. Crying doesn't solve your problem. Ok, câu này có nghĩa là khóc không thể nào giải quyết được cái vấn đề của bạn. Đấy, câu này nó là như vậy. Chỉ có một cách giải quyết được vấn đề của bạn, đó là tìm ra cái nguyên nhân và giải quyết nó thôi. Chứ còn khóc chả giải quyết được cái gì. Ok? Và bạn cần phải lớn hơn nữa. Từ tiếp theo. Star. Cong lưỡi vào. Star. Shine. Lax. Stars. In. The. Universe. Shine like stars in the universe. Hoặc là in the universe. In the cũng được. Ok, in the universe. Shine like stars in the universe. Câu này có nghĩa là hãy tỏa sáng như những vì sao trong vũ trụ. Ok. Tiếp theo, câu tiếp theo. Lost. Town. Is.
never, never, never. Found, found, found. Again, again, again. Last time is never found again. Có thể nối âm chỗ này. Last time is never found again. Last time is never found again. Last time is never found again. Một khi đã đánh mất thời gian thì sẽ không bao giờ tìm được trở lại. Đấy, đánh mất thời gian sẽ không bao giờ tìm được trở lại. Thế nên lãng phí thời gian là lãng phí cuộc đời. Okay, bạn sẽ không bao giờ lấy lại được thời gian. Tiếp theo. Ok. Với âm này thì nó chỉ có trong Anh thôi. Tuy nhiên là nó cũng có trong bảng IPA. Okay. Trong Anh Mỹ thì không có âm này. Và trong Anh Mỹ thì tất cả những âm này nó chính là cái âm A vừa rồi. Ok, nó chính là âm A vừa rồi. Thay vì ví dụ như cái từ này, thay vì là cái âm O ngắn này thì nó chính là cái âm A dài. Ok, nó chính là cái âm A dài. Thì bây giờ chúng ta sẽ học âm này và chúng ta sẽ phân biệt luôn. Âm này phát âm như sau. Miệng tròn. O, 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 o. Ok, o. Từ stop, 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 stop. Tuy nhiên trong Anh Mỹ, phiên âm này nó là âm A dài và chúng ta sẽ phát âm là stop, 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 stop. Ok. Cùng xem từ điển các bạn nhé. Xem nào. Các bạn thử nghe xem. Anh. Stop. Ok. Stop. Đấy. Stop. Anh Mỹ này. Stop. Stop. Đấy, các bạn thấy sự khác biệt không? Ở đây, phiên âm này, các bạn nhìn rõ này. Với âm này, đây là anh. Đấy, phiên âm của nó là như này. Còn anh Mỹ này, nó là cái âm A dài. Nó là cái âm A dài các bạn nhé. Chứ không phải âm A ngắn. Chứ không phải âm O này. Đấy là sự khác nhau giữa anh và anh Mỹ. Nghe lại. Stop. Stop. Ok. Anh Mỹ. Stop. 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 Ok. Được rồi, bây giờ chúng ta quay lại. Stop wishing hoặc là stop wishing, stop wishing. Start doing, doing, start doing, stop wishing, wishing, start doing, stop wishing, start doing. Đừng có ước nữa, hãy làm đi, hãy dừng cái việc ước lại, hãy làm đi. Bởi vì thực ra thì ước cầu nguyện thì cũng tốt thôi. Chỉ xấu là ước xong nhưng mà không làm. Đấy, ước xong nhưng mà không làm. Đa số cứ thích ước thôi. Còn làm thì kệ, đúng không? Tuy nhiên chỉ có hành động mới tạo ra kết quả. Nhớ các bạn nhé, chỉ có hành động mới tạo ra kết quả. Ước mà cứ ngồi ở nhà thì chắc chắn là các bạn sẽ không tạo ra được bất cứ một kết quả nào. Okay, so stop wishing, start doing. Stop wishing, start doing. Đừng có ngồi đây một ước rằng mấy năm sau hay mấy tháng sau mình giỏi tiếng Anh nữa. Hãy làm đi, hãy thực hành đi. Rồi cái kết quả tương xứng nó sẽ đến với bạn. Ok. Tiếp theo. Not. Not. Ở trong Anh Mỹ là not. Trong Anh là not. Not. Anh Mỹ là not. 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 Muốn phân biệt rõ hơn thì các bạn cứ vào từ điển các bạn tra thôi. Đây, từ này chẳng hạn. Các bạn tra thôi. Đây. Các bạn nhìn thấy. Đây, hai phiên âm. Cùng là một từ này. Anh Mỹ thì như thế này. Phiên âm là như thế này. Anh thì phiên âm như thế này. Thử nghe âm thanh.
not, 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 Anh Mỹ. not, not, Đấy, not, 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 not. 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 Đấy, thì đấy là anh và anh Mỹ có sự khác nhau như vậy. Chúng ta đọc tiếp câu. Use, use, use. Your. Smile, smile, smile. To. Change, change, change. This. World, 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 world. Từ này hơi khó một chút. World, world, world. Lưỡi đầu tiên cong. World, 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 world. Âm đi nhẹ thôi. But. Do not let this world to change your smile. Use your smile to change this world, but do not let this world to change your smile. Use your smile to change this world, but do not let this world to change your smile. Use a smile to change this world, but do not let this world to change your smile. Hãy dùng nụ cười của bạn để thay đổi thế giới, chứ đừng để thế giới thay đổi nụ cười của bạn. Tuyệt vời các bạn. Hãy dùng nụ cười của bạn để thay đổi thế giới, chứ đừng để thế giới thay đổi nụ cười của bạn. Đừng để bất cứ một cái tác nhân ngoại cảnh nào nó thay đổi cuộc đời của bạn. Hãy dùng nụ cười của bạn để thay đổi nó đi. Ok, câu này mình rất là thích. Từ tiếp theo. Strong, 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 strong. Đấy là anh Mỹ, còn anh là strong, strong, strong. Đấy, kiểu như vậy. Thì các bạn cứ phân biệt để dùng cái từ điển Cambridge để chúng ta phân biệt thôi. When, life, changes, nhớ là just có s ở đây. Ok, changes. To be harder. Change yourself. To be stronger. When life changes to be harder, change yourself to be stronger. When life changes to be harder, change yourself to be stronger. When life changes to be harder, change yourself to be stronger. Khi cuộc sống thay đổi trở nên khó khăn hơn, hãy thay đổi bản thân mình trở nên mạnh mẽ hơn. Ok, khi cuộc sống trở nên khó khăn hơn, hãy thay đổi bản thân trở nên mạnh mẽ hơn. Ok, từ tiếp theo. Belong. Ok, hoặc là belong. Đấy trong anh Mỹ là belong. You belong with me. You belong with me.
You belong with me. Tức là gì? Dịch là gì? Em thuộc về anh. Đấy, em thuộc về anh, hoặc là anh thuộc về em, bạn thuộc về tôi. Như vậy. Từ tiếp theo. On. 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 Hoặc là on. Ok. Nothing. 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 On. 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 You. Nothing on you. Nothing on you. Câu này có nghĩa là không ai có thể sánh được với em cả. Nothing on you. Không ai bằng em cả. Okay. Không ai bằng bạn. Nothing on you. Okay. Có một cái bài hát có một bài hát có cái câu này. Okay. Tôi không nhớ tên bài hát đó là gì. Từ cuối cùng. Along. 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 My. Family. Family. Always. Always. Gets. Gets. Along. Each. Each. Other. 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 My family always get along each other. Ok, có thể nối âm cái chỗ này. Each other. Each other. Each other. My family always gets along each other. My family always gets along each other. Câu này có nghĩa là gia đình của tôi luôn luôn hòa thuận với nhau. Gia đình của tôi luôn luôn hòa thuận với nhau. Ok, video này xin được kết thúc tại đây. Cảm ơn các bạn đã xem video. Chào các bạn. Và hẹn gặp các bạn tại video sau trong bài học kế tiếp.